Sau đây là kết quả xổ số quản trị thứ 5 ngày 19 tháng 9 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 5. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 7, 6. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3664, 8827, 2444. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 5757. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 76092, 04493, 65405, 85435, 67016, 22107, 70457. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 61434, 74770. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 88628. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 32292. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 574085. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 574085.